その頃、とても華奢な娘がチラチラしたこの葉の生い茂る深み緑色の楠の木の並木道を福江文化大学へと向かって歩いていく。何日も何ヶ月もの間、娘はいつも楠の木のアーチの下を歩いていた。その楠の木の並木道を歩いていた娘は、今は遠いところへ行ってしまう別の人生を生きている。すべては思い出でしかない。思い出というものはどれも記憶に値するけれど、忘れる必要もある。この娘こそがかつての GM だった。Thuở ấy, có một người con gái rất mong manh đi qua những hàng cây long não lá li ti xanh mướt để đến trường Đại học Văn khoa Huế. Nhiều ngày, nhiều tháng của thuở ấy, người con gái ấy vẫn đi qua giữa những hàng cây long não. Người con gái đi qua những hàng cây long não bây giờ đã ở một nơi xa, đã có một đời sống khác. Tất cả chỉ còn là kỷ niệm. Kỷ niệm nào cũng đáng nhớ, nhưng cứ phải quên. Người con gái ấy là diễm của ngày xưa. Mưa vẫn mưa bay trên tân học. Dài tay em ấy thua mắt xanh xao. Nghe lá thu mưa reo mòn gót nhỏ. Đường dài hun hút cho mắt em sâu. Mưa vẫn hay mưa trên hàng lá nhỏ. Buổi chiều ngồi ngóng những chuyến mưa qua. Trên bước chân em âm thầm nhà đầu. Chẳng hồn xanh bú cho mình xót xa. Chiều nay còn mưa sao em không lại nhớ mãi trong cơn đau vui. Làm sao có nhau hằng lên nỗi đau. Bước chân em xin về mau. Mưa vẫn hay mưa cho đời biến động. Làm sao em biết bia đá không đau. Xin hãy cho mưa qua miền đất rộng để người phiêu lãng quên mình lãng. Nay còn mưa sao em không lại nhớ mãi trong cơn đau vui. Sao có nhau hằng lên nỗi đau. Bước chân em xin về mau. Mưa vẫn hay mưa cho đời biến.
ngon rồi.